Thế chào anh em. Thế là chúng ta đã vừa đo được đây, vừa đo được, vừa hiểu được cái nó dẫn kích cho biến thế xung sau. Bây giờ mình sẽ giải thích làm sao mà nó tạo lệch pha đây. Ở đây người ta quấn đầu cuối đầu cuối đầu cuối, thì mặc nhiên đây những cái phần mà đưa ba xung kích này, đầu với đầu này nó sẽ cùng pha với nhau, đầu cuối này thì vào cái này nè các bạn tách này ra thấy rõ đây. Thì ở đây mình sẽ ví dụ thực tế đó ha. Cái phần đầu này á, đầu tiên nó được nối với lại chân ơ của một con IGBT ha. Đấy, thì thứ nhất đây là ơ1 nha. Và cuối này nè, nó sẽ được nối với lại chân G1 ha. Rồi, tiếp theo đầu này người ta sẽ nối với lại chân G1. Và cuối này nó với chân G1. Đấy, nó sẽ lệch pha với nhau. Tương tự, đầu này sẽ nối với lại ơ1 và cuối này sẽ nối với lại G1. Không, mình nói là đây G2 nha. Đây có số 2 cho anh em dễ phân biệt. E2, đây ơ3, đây là G3, tương tự với đây. Đây sẽ được nối với lại G4 và đây là E4 ha. Thì cái cặp E1 nè, E1 với lại E3 nó cùng pha với nhau nè ha. Và G2 với lại E2 nó sẽ cùng pha với nhau. Đấy, thì hai thằng cùng pha nó sẽ dẫn một lượt, dẫn theo trong cái sơ đồ này nè. Đấy, cái sơ đồ mà để kéo động lực lớn đó ha. Mình vừa vì đó là mình vừa vẽ minh họa cái này nè ha. Đó là vẽ để động lực lớn. Bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cái cách mà để chúng ta kiểm tra cái xung ngõ ra luôn, mà chúng ta kiểm tra xung hồi ngõ ra, kiểm tra hồi tiếp luôn, mà chúng ta không cần cấp nguồn 300V DC, chúng ta vẫn có thể kiểm tra được ha. Vì cấp nguồn 300V DC rất là nguy hiểm. Ví dụ như cái xung chúng ta cấp bị sai hoặc là hồi tiếp có vấn đề gì đó. Đối với những máy này là công suất nó mắc tiền. Những máy nhỏ này một con công suất nó cũng mắc tiền, đừng nói chỉ là những máy mà xài những cái IGBT khối, ví dụ như máy Hàn Quốc nè, máy Nhật nè ha. Những máy lớn, ví dụ như chúng ta sửa những máy này có 200A mà rẻ tiền thì với công suất thì chúng ta cũng tiếc đó. Nhưng mà chúng ta sửa những máy lớn, ví dụ 300A, 400A, 500A, chúng ta làm sao ha. Mình chỉ các bạn một cái cách nè. Cái cách này là đó, mình lúc trước mình đi làm thì mình bị nổ rất là nhiều, bị nổ mà nó là nổ cái đó mình sợ luôn á. Rồi mình tìm ra cái cách này ha. Đây là cái sơ đồ ha. Cái sơ đồ đây 300 hoặc là 600V DC gì đó. Đối với mỗi một pha thì sơ đồ nó giống như nhau thôi ha. Thì trước tiên bạn xác định đâu là điểm cộng, đâu là cái điểm cộng VCC, đâu là điểm trừ VCC trên cái bo này ha. Trên cái bo này mình vừa tháo socket này, đây là nguồn 300DC của mình cấp vô nè ha. Là sao xác định đây? Đây, mình chỉ các bạn xác định để mà các bạn xác định được cái này á thì sẽ không có bị lộn, không có bị sai gì hết á. Đây là đồng hồ đây, bạn đo thông mạch nha. Đây, bạn đo cái chân C này nè. Ha, chân C này nè, chân C này nó nói với nguồn cộng 300DC đo C của cái con IGBT này nè. Sẽ nói với nguồn cộng 300DC ha. Thì tất nhiên là nếu mà cái máy của chúng ta này gắn 8 con IGBT á, thì chắc chắn là chúng ta phải có đây, chúng ta phải có hai cái điểm chân C, ít nhất là phải có 4 cái chân C của con IGBT chúng ta nói với lại nguồn 300V DC trên đây ha. Bên đây có 2 con này. Đấy. Cái chân C của con thứ hai này, chân C ở đây nó không nói chung được nha ha. Đây không nói chung, cái nào mà chúng ta bắt chân C nè ha. Còn lại chân E nè, chân E của con dưới nè. Của hai con dưới nói chung với nhau nè, nói với lại nguồn trừ ha. Đấy, thì đây mình đo sao? Chỉ nhiều khi mà anh em không hình dung được. Đây. Mà anh vừa nhìn cái sơ đồ mà vừa cái con mình đo nha. Ở đây là mình không biết đây là cộng hay là trừ, để mình mình cấp cái nguồn kia vô. Ha. Thì mình đo đây. Đây mình đo đại đi, không biết cộng trừ, mình đo đại chân C của con này. C này nó không có gì hết ha. Nó có giá trị điện trở là cũng chưa được nha. Ha, có giá trị điện trở là cũng chưa có được. Đấy, bạn thấy nè. Đây, chân này bên đây nè nha. Đây, C đo bạn cho C là chân giữa nè. Nó không thông ha. Qua tiếp bên đây cũng không có, mà vòng qua bên đây. Đây, nó thông rồi ha, một cái chân C dính này ha. Đó là bạn đang là nguồn cái đo giá trị nguồn cộng 300V DC á. Đấy, bạn biết đây chắc chắn là nguồn dương rồi ha. Đây là nguồn dương, tại vì nguồn dương thì nó sẽ được mắc với trở lại chân C.
chân C của hai con IGBT này. Rồi tiếp tục chúng ta đo xác định tương tự, chúng ta sẽ xác định được cái nguồn chân E là nguồn trừ ha. Chân E là nguồn trừ, E là cái còn lại sẽ chắc chắn sẽ nói với bên đây rồi. Đấy, làm ta xác định được cái nguồn để chúng ta lúc nào mình chỉ các bạn cấp một cái nguồn nhỏ tích nhỏ vô. Thay vì chúng ta cấp một cái nguồn 300V DC vô để mà cấp cái nguồn cho đẩy kéo cái này nè. 300V mà đẩy về 300V đẩy về không, mà 300V đây đẩy về không, nguy hiểm quá ha. Điện áp cao nguy hiểm, lỡ có bị gì chạm chập chết hết rụi này tốn tiền lắm. Đây, chỉ các bạn cái cách mà kiểm tra trước nè ha. Đây, chúng ta sẽ cấp một nguồn nhỏ thôi. Thông thường á, mình lấy bộ nguồn của một con máy hàng nè, nó có cộng trừ nè ha, một con máy hàng cộng trừ. Đây mình sẽ cấp vào đây khoảng 60V ha. 60V thì đây nó nhỏ hơn này rất nhiều lần, nó rất an toàn. Ví dụ nó có chạm chập chúng ta phát hiện ra ngay ha. Rồi ở đây mình chưa chuẩn bị được 60V, mình lấy nguồn 24V, lấy nguồn 24V của cái nguồn tổ ong mình đẳng đó. Đây nguồn 24V. Đây 24V trước khi cấp vào các bạn đo kiểm cực tính đó nha. Để nó có ngược thì nó cũng không có sao, nhưng mà thông thường nếu nó ngược bạn để thời gian lâu quá nó cũng chết á. Đây các bạn đo kiểm cực tính của cái nguồn các bạn có đúng hay không nha, cái nào là cộng nào là trừ ha. Đây là nhiêu, các bạn đo nhiêu, 24 nè nha. Đây 24 nè, đỏ cộng đen trừ ha. Đây đỏ bạn cấp vào đây, đỏ bạn cấp vào cộng, đỏ bạn cấp vào cộng của hàng trên này nè, lấy nguồn 24 thôi ha. Đỏ cấp vào cộng ha, đỏ cấp vào cộng trên đây nè, thay cho 300, nhớ rút jack này ra nha, để jack này xung động điện áp là nó banh cái nguồn, nó sẽ banh sát cái nguồn tổ ong của bạn luôn đó. Đây nguồn này rất là lớn á, bạn quên bạn mở điện ở phía sau lên là nó banh sát luôn á. Đấy anh em đó, đây cấp nguồn cộng ha, đây cấp vô trừ. Đây rồi đấy, chúng ta đó là chúng ta cấp một cái nguồn giả cho nó đó ha. Đây anh em thấy nha. Rồi chúng ta sẽ dùng ốc silo. Đây chúng ta sẽ đo được luôn cái dạng sóng xung mà xuất ra biến thế này luôn nè ha. Đây là cái dắt mà xịn xuống biến thế dưới nè. Đấy mình sẽ đo cho anh em thấy luôn, anh em thấy luôn ha. Đây đây mình anh em đây mình sẽ tháo cái dắt mà cấp thẳng cho biến thế, cái thắt mình nghịch lưu vô dạng sóng biến thế nó như thế nào đây. Ảo vậy nói nghịch lưu mà chả biết nó là cái gì ra trong đây. Đây mình sẽ đo luôn nè ha. Đây ở đây thì nó bị cái dây này nó đang bị cháy rồi, mình sẽ kẹp ở đây mình đo cho anh em thấy luôn nha. Đấy sẽ đo cho anh em thấy là rõ là cái dạng sóng xung ở biến thế này nó coi mình nói hổng ra cái vấn đề mà nghịch lưu đẩy kéo 40.000 lần gì nó có đúng hay không. Đấy, cái 40.000 lần vậy có đúng hay không chứ. Đây bây giờ đây cái này thì nó hơi ấy ha, để mình đo đây vô trong cho nó ăn. Cái dạng này để mình lấy cái kẹp lại mình tí ha. Mình sẽ tước cái cọng này dây ra. Đây dây nó bị cháy rồi, thôi chứ thực sự cái máy này mình phải làm lại cái chỗ này, vì cái dây số biến thế này nó bị cháy rồi đó. Cháy rồi nó không có điện áp nó vô trong biến thế này. Đấy. Đây cái máy này thì là mình mượn cái máy là để mình quay cái video cho mọi người xem, cho mọi người dễ hình dung ra ha. Đấy đây là đây. Đấy các bạn thấy kẹp vào đây nha. Đây các bạn thấy nè, chúng ta cấp nguồn 24 thôi nha. Đấy nguồn 24 thôi. Đấy các bạn thấy là cái xung mà vô biến thế này thấy không, tại vì nguồn chúng ta nhỏ quá mà giá trị đây là 1 nè, 1 thấy không, 1 mà có que đơn nhân 10 ở đây, 1 2 3 4 5 6 còn là 60V đó, 60V AC á, 60V AC cấp 24 và đã 60 đó. Là lạ ha, mà người ta thay vì chúng ta cấp mình tính ngược lại thôi nha, tại vì 24 đây 1 2 đó. Đấy thì đây là cái dạng sóng xung đẩy kéo biến thế này thấy không. Đấy rồi. Đấy thì chúng ta cấp nguồn có 24V thôi. Đấy nguồn 24V thôi mà cái ngõ ra nó là ha, ngõ ra nó đẩy vô đẩy cái biến thế nè ha, anh thấy không. Đấy lúc này mình sẽ tiến hành quá trình hàng lại, chúng ta chập hai cái đầu cọc hàng lại ha, rồi mình sẽ tiến hành hàng cho các bạn coi luôn. Đấy mình sẽ tiến hàng để coi nó điều chế đầu rộng xung như thế nào đó. Đấy đây là cái cách chúng bạn thử những cái máy lớn á,
thử thì những cái máy mà mất tiền á, nó ví dụ như máy này máy này bạn vẫn thử được hồi tiếp xung đây mình sẽ chọc dùng cái cây này mình ngắn mạch hai cái đầu ra này ha. Đấy, bạn thấy không, đó xung bên tèo thấy không, đấy lúc đó chúng ta đang điều chỉnh đầu động xung. Khi chúng ta thay đổi biến trở chỉnh đầu dòng chính này nè thì cái dòng ngõ ra sẽ thay đổi theo nè ha, bạn thấy không, đấy chúng ta thay đổi cái dòng ngõ ra nè nó sẽ thay đổi theo đó, cái biến trở này nó bị lờn mất rồi. Đây bạn thấy không, đây khi mà chúng ta thay đổi cái giá trị này là cái dòng chính chúng ta sẽ thay đổi theo. Đấy rồi chúng ta tiến hành đầu động xung đó, nó sẽ hồi tiếp về nó chỉnh cái đầu động xung. Đây nó chỉnh như thế nào đây, mình sẽ đo trên đây nè, đo trên những cái con IC phát xung 3846, lúc đó là chân số 11, 14 nó phát xung ra, nó sẽ thay đổi cái độ động xung, nó sẽ làm cho ổn định dòng. Đấy, ổn định dòng, nó làm dòng cao hoặc là dòng thấp. Đây xem nha, đấy đó đây chúng ta đo ngõ ra có nè, thấy chưa, đây là ngõ vào nè. Đây rồi chúng ta có đo được luôn cái ngõ ra này. Đấy, chúng ta đo được luôn cái ngõ ra ngoài này nè ha, đo được luôn cái ngõ ra đây, ngõ ra chỗ biến thế cho diode xung nè ha. Thì ở đây nó có một cái điểm bên cái phần mà trừ á, trừ nó là các bạn dễ hình dung nha. Nó đây là cái biến thế này nè, nó là cuộn sơ cấp thì nó đây nó quấn khoảng là 20 vòng, ở đây nó quấn 4 vòng, ở đây đưa điểm là điểm giữa đây 4 vòng rồi, điểm giữa đi ra đi chỉnh luôn ha. Đây điểm max, đây là 2 điểm cộng, đây là max. Đấy điểm trừ chúng ta sẽ đo được, đo giữa điểm này với điểm này, nó sẽ đo được dạng sống của ngõ ram mình ha. Chúng ta kẹp đây thì với cách này là các bạn có thể biết được IGBT các bạn có dẫn hay không. Đấy lúc nãy là nó dẫn rồi đó, nó dẫn nó mới cho ra cái dạng xung cho nó biến thế nó ra như vậy đó. Này bạn kẹp vào chân bìa đó ha. Đấy đây là dạng sống ngõ ra của một cuộn dây nè. Đấy các bạn thấy không, cuộn dây này nè ha, như này nè. Đấy ngõ ra nó là ngõ ra AC đó ha, nó là xung đó, tần số vẫn giữ nguyên nè ha. Đấy mà lúc này nó cái bo nó giảm lại, mà lúc này bo giảm là cái dòng này nó tăng lên đó. Chúng ta tiến hành cái quá trình hàng á, quá trình hàng á, quá trình hàng thì nó sẽ nhịp xung đây, nhịp xung thì nó điều chỉnh đầu động xung. Đây những cái phần tiếp theo thì mình sẽ chỉ rõ nó điều chỉnh đầu động xung như thế nào. Đây cái xung từ chân số 11 và số 14 3846 nè ha, 1 14 3846 à, nó được làm lớn lên nha. Cái này mình đang cấp có 24V thôi nha các bạn, 24V thôi. Người ta cấp 300V DC thì nó làm chuyện khác nha, 300V DC đó rất là mạnh đó nha. Đây mình sẽ đo ra chứ 11 14 thì nó vẫn có tần số như vậy, đây qua đây cái đẩy kéo của biến thế lớn nè thì nó cũng vẫn này, thì nó sẽ làm cái điện áp cao lên, qua biến thế thì nó làm dòng nhỏ lại, mà dòng nhỏ lại. Đây đang mở xung là vẫn là 8 ha các bạn. Đây mình sẽ đo chân số 11 nè, các bạn đếm chân IC ha, chân IC đây, IC 3846 nè, cái con 16 chân nè, đếm số 11 một các bạn kẹp vô đo là cái dạng sống đó. Bây giờ tay mình một tay cầm một tay quay thì nó cũng chất lượng nó hơi rung nha. Đấy bạn thấy cái xung này không, đó cái xung này ha, đấy cái xung này đó thấy chưa, đó thì cái xung này đây 11 đây thì các bạn đo đây điểm thấp nhất không nha, đo đây là thấp nhất 15 ha. Thì cái phần 15 nè, cái phần cao đây nè là chính là lúc cái con MOSFET thuận ta nó ngưng dẫn, phần thấp này nè MOSFET thuận ta nó dẫn ha. Rồi đấy các bạn.